sống lẫn ra xung quanh. Thì các anh chị cũng đọc bài nhiều cũng thấy, tức là nếu 3A thì nó ngang cái khu vực mở quanh tiền liệt tuyến, 3B thì nó đi tới cái tủy tinh, bắt đầu còn tất cả những cái gọi là những cơ quan kế cận như bàng quang, trực tràng, cơ thắt, cơ tất tật mọi thứ 4. Thì cô nói chỉ cần là mình nhớ là nếu như hắn xâm phạm tới, hắn vượt ra khỏi cái báo, hắn xâm phạm cái mở xung quanh là 3A, đi tới tủy tinh là 4, là 3B, và đi ra ngoài nữa là 4. Et quand le chirurgien enlève la prostate, que l'anatomopathologiste analyse la prostate, il va mesurer l'extension de la tumeur dans la graisse périprostatique, et ça c'est un élément pronostic pour le patient. C'est important de savoir quelque chose de très significatif. Il mesure l'extension de la tumeur comme ça, perpendiculaire à la capsule prostatique. Et ça, c'est une mesure qui est importante parce que c'est quelque chose de pronostic. Khi mà phẫu thuật viên họ mổ và họ cắt cái khối u tiền liệt tuyến ấy, thì họ sẽ cắt rộng ra, họ sẽ đo cái khoảng từ cái vỏ bao này nó đi ra ngoài, và cái khoảng này nó cực kỳ quan trọng trong câu chuyện tiên lượng cho bệnh nhân bị ung thư tiền liệt tuyến. Thì các anh chị nhớ là đấy là một cái thông số cực kỳ quan trọng. Je vous montre juste ça. Moi, ce sont nos guidelines, the French guidelines, mais c'est la même que le European guidelines pour le bilan d'extension. Một số cái guideline của Pháp, nhưng mà nó cũng khá là tương đồng với guideline của châu Âu. En fonction du stade de la maladie, on fait soit juste une IRM, soit on fait une scintigraphie osseuse, parce que vous savez que le cancer de prostate, il fait des métastases osseuses. Donc on associe en fonction du stade de la maladie une IRM pelvienne à une scintigraphie osseuse, et parfois aussi un scanner thoraco-abdominopelvien pour rechercher des localisations viscérales. Tức là trong cái guideline này á, thì tùy thuộc vào cái giai đoạn của ung thư tiền liệt tuyến bệnh nhân đang có, thì mình có thể lựa chọn giữa, đầu tiên hết là có thể làm một cái cộng từ khung chậu mở rộng ra một chút để phát hiện xem thử nó có xâm lấn ra ngoài hay không. Cái thứ hai là mình sẽ làm một cái scintigraphy của xương, tức là cái xạ hình xương để mình tìm xem thử là cái ung thư tiền tuyến này đã di căn ra xương chưa. Cái thứ ba nữa là mình có thể lựa chọn một cái TAP, tức là một cái các loại vi tính ngực bụng chậu để mình tầm soát xem thử có cái tổn thương thử phát ở cái góc nào nữa không. Et parce qu'on est très riche, en France on fait aussi des TEP scanners au PSMA, mais ça c'est des examens qui coûtent beaucoup d'argent, c'est l'équivalent de 1000 € par patient quand on fait un TEP scanner au PSMA. 1000 €. Alors je ne sais pas la conversion, mais ça fait beaucoup de dons. Cô nói là vi phạm nhau cho nên là họ làm những cái PET scan, tức là PET scan ấy, PET scan cho bệnh nhân hoặc là FCH cho bệnh nhân ung thư tiền liệt tuyến, nhưng mà một cái PET scan như vậy là 1000 € cả nhân, 1000 € là 20 mấy triệu, 27, 28 triệu cho một cái nữa, mà bảo hiểm trả hết đấy cả nhà, mà bệnh nhân trả đâu. Có về nhà về từ chắc đất này. Xin đúng không cô ạ? Oui, j'imagine. C'est on va façon c'est pas possible, bien sûr. Ouais. Alors, ça, ce sont les petits signes sémiologiques qu'il faut apprendre quand vous allez regarder les examens. Vous allez trouver une lésion et puis vous allez regarder les rapports de cette lésion avec la périphérie de la prostate. Donc, les lésions qui risquent de s'étendre à la graisse, c'est celles qui sont périphériques. Si on a une lésion au milieu de la prostate, il n'y a pas de risque d'extension à l'espace périprostatique. Donc, on cherche des lésions qui sont par exemple postérieures comme ça, et on va d'abord évaluer le rapport entre la tumeur et la surface, ce qu'on appelle le contact curviligne entre la lésion et la surface prostatique. Et quand ça fait plus de 10 ou 15 mm, c'est quelque chose qu'il faudra donner dans le compte rendu. Le contact curviligne entre la lésion et la capsule prostatique, qu'on mesure de façon radiaire comme ça. Tức là để mà đánh giá cái mức độ xâm lấn đó, và cả đánh giá giai đoạn á, thì các anh chị nhớ nếu như những tổn thương mà nằm trong như này nó khỏe đó, không có liên quan gì hết. Các cái tổn thương mà nó xích ra ngoài như này thì mình cần đánh giá cái gọi là cái tiếp xúc với cái đường viền của cái báo tiền liệt tuyến á. Đấy, tiếp xúc đường viền này, viết dịch cái từ gì cũng dịch ra, Nguyễn Đông đó từ cái mới.
đường cong, cái đường cong, cái đường khớp của cái đường đi đúng không? Thì cái đường tiếp xúc này nó lớn hơn 10-15 mm. Ça veut dire quoi C'est 10 ou 15 mm, c'est le contact qui fait 10 ou 15 mm. Ça différent entre oui, parce que là voilà, c'est ça. C'est le cutoff, c'est 10. Pour certains, dans la littérature, c'est 10, pour certains, c'est 15. C'est pour ça que j'ai laissé 10 ou 15. Quand ça fait moins de 10 mm, le risque qu'il y ait une extension, il est quasiment nul. À partir de 10 mm, il y a une possibilité. Okay? Ta thắc mắc tại sao nó phải đó xác định được là hắn lớn hơn 10-15 hay là dưới 10 thì cô nói là nếu như mà cái đường tiếp xúc cái đường viền của vỏ bao trên cái tuyến này mà dưới 10 mm là không bao giờ nó chưa bao giờ nó ý là hiện tại thời điểm đó là không bao giờ mình xác định là nó xâm lấn ra ngoài, nhưng mà nếu như nó là đã vượt trên 10-15 rồi á thì nó khả năng là nó xâm lấn ra ngoài rồi. Donc là, on voit l'évolution d'une tumeur. Elle vient petit à petit bomber. Elle fait ce qu'on appelle un bombement dans l'angle prostatorectal. Đây nó bắt đầu lôi dần ra. Đây các anh chị thấy nó phun ra, nó lôi ra phía bên ngoài. Et petit à petit, il y a une brèche. On voit une brèche ici, c'est-à-dire qu'il y a une extension de la lésion dans la graisse périprostatique. Đây và dần dần nó bắt đầu nó gọi là xì ra ngoài đây, nó tua cả cái tua nó đi ra, cả cái dài nó ra ngoài, khu vực mở ở bên ngoài đây. Như vậy là đây giai đoạn nó đã xâm lấn ra ngoài rồi đấy. Các chị để ý nhé, nó rất tinh vi, tí để cái bơ. Voilà, c'est pour vous montrer comment on mesure la surface ici. Quand ça fait plus de 10 et encore plus de 15, ça c'est vraiment très inquiétant. C'est qu'il y a un risque d'extension. Et là, regardez le bombement. On voit la déformation des contours. Đây là các anh chị nhớ đó là mình bên đó đại bên sân là nó thẳng nó được một các anh chị nhớ đó cơ mà, tức là mình đó bằng cái điểm mình đổi lại xong mình xét một bạn là thành ra cho mình bao nhiêu để mình tính, còn cái này là đã lôi ra rồi mình đo được. Vous voyez ici il y a à la fois un large contact et en même temps regardez la capsule, si j'essaie de suivre la ligne de la capsule, je la perds ici. Il y a une irrégularité des contours. On suit là et là, pouf, il y a une irrégularité. Ça, c'est un signe d'extension à l'espace périprostatique. Đây các anh chị là lưu ý, nó kiểu dài, đây mà nó lôi ra, đây là xâm lấn ở đây. Et là, d'autres petits signes que vous devez connaître. Tout à l'heure, je vous ai parlé des petites bandelettes neurovasculaires qui conditionnent l'érection. Ces bandelettes neurovasculaires, quand il y a une tumeur, il peut y avoir une extension de la tumeur au niveau de ces bandelettes. Regardez ce patient, les bandelettes à droite, elles sont normales et les bandelettes à gauche, elles sont toutes épaisses. Ça s'appelle l'asymétrie des bandelettes neurovasculaires. Et ça, c'est un signe d'extension de la tumeur à l'espace périprostatique. Regardez comme on voit bien. On les voit bien là, et on les voit aussi après injection de produit de contraste. Donc vous pouvez regarder sur le T2 et vous pouvez aussi regarder après injection. Ça, c'est un signe d'extension à l'espace périprostatique. Hồi nãy cô có nói về cái dài thần kinh mạch máu ở phía sau, thì các anh chị để ý là dài thần kinh mạch máu phía sau những cái chấm rất là nhỏ đấy này, thì ở đây các anh chị nhìn kỹ là các anh chị sẽ thấy nó đen hơn và nó to hơn, và đây chính là sự mất cân xứng, và đây chính là một cái dấu hiệu của cái xâm lấn và cái dài thần kinh mạch máu. Các anh chị có thể quan sát ngay trên cái hình ảnh T2 này, và các anh chị quan sát thêm hình ảnh 6 tim được thì sẽ thấy rất là rõ và rất là dễ chẩn đoán cái xâm lấn và cái dài thần kinh mạch máu sau cái tuyến. Voilà, là on voit l'angle qui est complètement comblé. Normalement, il y a un angle obtus entre la prostate et le rectum. Et regardez là, la tumeur elle a complètement comblé l'angle prostatorectal. Đây là cái khối này nó đã xâm lấn ra, nó lấp đầy luôn cái hố của cái tuyến trực tràng này. Xâm lấn trực tràng. Et là, regardez, si je suis les contours de la prostate, c'est comme ça. Donc on a vraiment une tumeur qui est complètement étendue dans la graisse périprostatique. Si j'essaie de suivre, donc là c'est quasiment mesurable. Elle est vraiment sortie dans l'espace périprostatique. C'est mesurable. Đây là nó lôi hẳn ra ngoài và nó đó đạt được nó thực sự là một cái xâm lấn ra ngoài trên tuyến. Alors si je vous montre des patients qui ont des images comme ça, à votre avis, quel est le meilleur traitement pour ces patients? Question. Tôi muốn hỏi là cả nhà là đâu là cái điều trị tốt nhất cho bệnh nhân này? Mời bác sĩ ngoài. Est-ce qu'on va leur proposer une prostatectomie? Bác sĩ ngoài có đề xuất một cái phẫu thuật cắt bỏ trên tuyến không ạ? Radiothérapie, exactement, c'est très bien.
Parce que si on fait une prostatectomie, qu'est-ce qui risque de se passer? Il risque de rester de la tumeur parce que la tumeur est trop étendue. Et donc le patient, il va avoir les complications de la chirurgie sans le bénéfice parce qu'il va rester de la tumeur en place. Donc c'est votre rôle de dire attention, il y a de la lésion en dehors de la prostate et c'est pas une bonne indication de la prostatectomie radicale. Một câu hỏi của cô lúc nãy á, là đối với những cái bệnh nhân mà có cái sự xâm lấn ra hoa rất là rộng như thế này thì đâu là cái chỉ định tốt nhất cho cái tiền tuyến cho cái ca này, thì bác sĩ ngoại đã nói rằng là cái này là dùng điều trị xa thì chứ không phải phẫu thuật, thì cô cũng nhất trí và cô nói rằng là trong những trường hợp mà thì ung thư tiền liệt tuyến mà nó lôi ra ngoài như thế này á, thì khi mình phẫu thuật là mình có rất là nhiều nguy cơ cái tổn thương nó đã ở ngoài rồi và nó không thể nào lấy hết, và cái benefit tức là cái lợi ích của cái chuyện mình phẫu thuật để lấy hữu ra nó không có được nhiều, trong cái đó là cái khối u nó vẫn ở ngoài, nó vẫn cứ tiến triển, thì đây là điều trị bằng xạ trị là tốt nhất. Alors pour faire le compte rendu, je vous parle juste de ce score qui est un score qui est relativement diffusé dans la littérature et qu'on utilise en Europe, et qui est utilisé aussi en Angleterre et aux États-Unis, qui est basé sur les signes que je viens de vous décrire. Donc il y a 3 grades dans ce score et ce sont tous les signes qu'on vient de voir. Le contact capsulaire, l'irrégularité, l'association d'un contact capsulaire et d'une irrégularité et la brèche. Ça, ce sont les signes qu'on vient de décrire. Vous voyez, il y a 3 grades, 1, 2 and 3. Le grade 1, c'est juste un contact ou une irrégularité, mais pas les deux. Quand on a l'un ou l'autre, la valeur prédictive positive est de 24%. Donc un simple contact de la lésion avec la capsule, le risque qu'il y ait une extension à l'espace périprostatique est de 24%. Quand on a à la fois un large contact et une irrégularité, la valeur prédictive positive est de près de 40%. Et quand on a la franche brèche, c'est-à-dire vraiment le comblement de l'angle prostatorectal ou l'extension, la valeur prédictive positive, elle est assez faible, hein, puisqu'elle est aux alentours de 70%. C'est important de savoir aussi, quand on fait l'interprétation, quelle est la valeur du signe que l'on décrit. Il faut qu'il y ait une connaissance de ça. Donc ça, vous verrez peut-être petit à petit, vous le verrez arriver. Et pour ceux qui creusent, ils verront dans la littérature, c'est un grade qui va maintenant être diffusé. Et pour être un peu systématique dans la façon dont on fait le bilan d'extension, on cherche ces signes-là. Le contact, l'irrégularité, l'association des deux ou la frange brèche. Tức là cô nói khi mà mình trình bày cái phiếu kết quả ấy, thì sẽ tổng hợp những cái mà mình đã mô tả này, chứ đặc biệt là trong những cái chuyện là nó xâm lấn ra ngoài hay không, thì chúng ta có một cái phân loại là cái EPE này là từ 0 đến 3 điểm. Thì các anh chị thấy rằng là nếu như nó nằm hoàn toàn ở trong thì đương nhiên là không rồi, còn mà cái điểm 1 ấy, thì nó sẽ là tiếp xúc với cái bờ này, tiếp xúc nhiều hay tiếp xúc ít thì chúng ta sẽ mô tả kỹ. Cái thứ hai nữa là đây là một cái khối nó lôi đá lớn nhưng mà nó đầy đá thôi, chứ nó không có và kém đều thôi, chứ nó không phá vỡ ra ngoài. Thì ở điểm số 2 và điểm số 3 là nó đã gọi là phá vỡ cái lớp vỏ đó rồi và nó đẩy ra ngoài hẳn, thì đây là điểm số 3. Cái quan trọng á, là nếu như cái giá trị của cái dấu hiệu này là nó mang cái ý nghĩa là dự báo dương tính 24 đến 24,3%, còn cái mà ở mức độ này á, là 38,2%, và cái này là dự báo ác tính, là đã dự báo cái tính chất của xâm lấn này là 66,1%. Có nghĩa là khi mà mình gọi là mình phân tích rồi mình đọc ra được á, thì nó rất quan trọng, và mình biết được cái giá trị thực sự của cái dấu hiệu mà mình mới mô tả đấy nó có ý nghĩa như thế nào. Thì cái này là Pháp và các nước ở châu Âu rồi Mỹ đều sử dụng để mà đánh giá cái sự xâm lấn. On passe à l'extension vésicule séminale, et là c'est un stade encore plus avancé. L'extension vésicule séminale c'est le stade T3B. Chúng ta sang cái phần mà xâm lấn tử kinh thì cái này là nó đã ác tính hơn tẹo nữa rồi, và nó là 3B. Voilà. Donc il y a plusieurs possibilités pour les tumeurs de s'étendre en vésicule séminale. Il y a celles qui sont situées à la partie haute de la prostate et qui vont directement envahir les vésicules, mais
Il y a une autre façon qui est un petit peu plus complexe et que vous devez connaître, c'est qu'il peut y avoir des tumeurs à l'apex ou à la partie médiane de la prostate qui vont s'étendre via les canaux éjaculateurs dans les vésicules séminales. Donc on peut avoir parfois une tumeur à droite qui va s'étendre à la vésicule séminale gauche. Et oui. Oui. Tức là đầu tiên cô nói là cái tổn thương ở rất là xa ở đây thì nó xa qua đây rồi, còn cái này ở bên này nó lên đây thì cũng ok, nhưng mà cái mà ở dưới đỉnh á, dưới xa của cái tuyến đó nó nằm dưới xa này, nhưng nó lại rất là gần với cái phóng tinh. Cho nên cuối cùng đôi khi mình thấy là cái ung thư tỳ là tuyến ở đỉnh phía bên phải mà nó là di căn qua thấu cái túi tinh ở bên trái thì đó là một chuyện có thể xảy ra. Voilà les présentations donc, de l'extension aux vésicules séminales. On voit que en fait, c'est comme la tumeur prostatique, hein, c'est en hyposignal T2 avec un comblement de la lumière, avec une restriction de diffusion, donc c'est relativement facile, la sémiologie c'est la même. Hein. Đây là một cái ung thư trên tuyến điển hình. Ở đây các anh chị thấy là nó giảm đến T2, nó tăng trên đi, nó giảm đến ADC, nó rất là điển hình. Après, on va passer, il faut donner aussi l'extension ganglionnaire quand on va faire l'examen. Ça, c'est très important de connaître l'extension ganglionnaire des cancers de prostate. Donc, il y a les voies latérales et les voies hypogastriques. Globalement, c'est les iliaques externes, les hypogastriques et les iliaques primitifs. C'est pas comme le cancer du testicule qui passe directement au péticule rénal. Là, c'est un drainage qui est un drainage régulier, obturateur, iliaque externe, iliaque primitif. Gọi là cái di căn thiếu hạch á, thì nó khác với các cái tổn thương khác là di căn thiếu hạch trực tiếp. Cái đấy là nó đi theo cái đường bên hoặc là cái đường của hypogastric hạ vị với là đường bên thì nó theo cái trục hạch nó đi lên, ví dụ như đây các chị thấy nó có các cái hạch nó đi. Donc il ne faut pas oublier d'écrire les adénopathies sur l'examen, c'est aussi très important puisqu'on va donner le stade T et le stade N sur l'IRM. Donc il faut toujours être complet. Je vous montre des exemples. Ici on a une grosse tumeur de la prostate avec les adénopathies qui est là de la même façon, une grosse tumeur avec une grosse adénopathie. Et ça, il faut le décrire systématiquement, bien sûr. Đây là các cái tổn thương của ung thư tiền tuyến và các cái hạch nó chạy dọc theo cái mạch máu của hypogastrique. Et parfois les tumeurs, elles ont une extension au niveau, en avant du sacrum, dans le territoire présacré, dans le mésorectum. Quand elles sont très agressives et très vilaines, vous pouvez en avoir ici comme ici, donc en présacré dans le mésorectum. Trong cái vùng mạc của trực tràng này nó cũng rất là hay, cái ung thư tiền tuyến nó di căn hạch ra, cho nên là anh chị thấy là tổn thương nó xâm lấn ra. Và cái việc mô tả cái hạch ở trong cái tên tuyến thì nó là mô tả một cách thường quy, bắt buộc phải mô tả. Voilà, donc ça c'était le petit bilan pour je ne vais pas vous parler de ça, je vais vous parler aussi, bon ça il faut être systématique, bien sûr on cherche tout ce qu'il y a autour encore, parce que parfois sur l'IRM de prostate on va trouver une tumeur du rectum, une tumeur de vessie, donc c'est des étudiants, ils savent, on part de la prostate, on fait le bilan d'extension locale, loco-régional et on regarde partout ailleurs. Tức là mình phân tích rất là kỹ hình ảnh ung thư tiền tuyến, rồi mình phân tích ra cái vỏ của hắn sẽ thử là để xâm lấn chưa, rồi sau mình phân tích ra cái vùng kế cận, rồi bắt đầu là các cái cơ quan kế cận, rồi bắt đầu cơ quan nằm vào hơn, sau đó mình phải tìm một cách tổng thể xem thử toàn người nó có cái gì được không, và nó có thể di căn rất là nhiều chỗ, cho nên chúng ta phải tìm. Donc, sur la synthèse du bilan d'extension, on a déjà vu avant comment on faisait le compte-rendu pour la caractérisation et la détection des lésions. Et en plus, maintenant, vous savez comment on fait le bilan d'extension. Donc, on donne aussi cette information. Pour chaque lésion, il faut préciser s'il y a un risque d'extension ou non à l'espace périprostatique pour la prise en charge et pour l'indication chirurgicale, l'indication de radiothérapie. Như vậy thì trong việc hiểu kết quả thì ngoài cái phần đầu mà chúng ta đã đánh giá về tổn thương tiền tuyến rồi chúng ta mô tả thì bây giờ chúng ta mô tả thêm, tức là ngoài cái câu chuyện là thể tích này đánh giá PDAT này thì đã theo từng cái tổn thương mà mình thấy được này, sau đó mình đánh giá cái bilan
nó lan tràn ra xung quanh ấy, thì mình sẽ sử dụng các cái bảng score hoặc là đánh giá cái vị trí nó xâm lấn hạch vùng như thế nào để chúng ta còn có trao đổi thông tin với bên lâm sàng, người ta quyết định cái điều trị bằng xạ trị hay là phẫu thuật như thế nào rồi. Nó rất là nhiều thông tin nó cần ở cả phần biểu mô tả kết quả trên cái tuyến của mình chính xác. Voilà. On fait une petite pause avant de passer au scanner, ça vous va comme ça? Ok.